Nếu các bạn đang có ý định đi du lịch tại Cebu và chưa biết đi đâu thì đây sẽ là một lựa chọn vô cùng thú vị dành cho bạn. Thác Kawasan nằm tại Ba Điền, Cebu là một trong những địa điểm thu khách du lịch bậc nhất tại hòn đảo xinh đẹp này. Đây chắc chắn sẽ là một chuyến đi vô cùng tuyệt vời dành cho những ai đam mê khám phá và ưa mạo hiểm. Tất cả mọi người sẽ được yêu cầu phải đội nón bảo hiểm và mặc áo phao. Hướng dẫn viên sẽ luôn luôn đồng hành với bạn. Đầu tiên thì bạn sẽ nhảy xuống thác nước và bắt đầu trôi theo dòng nước và len lỏi qua những hòn đá. Cái hành trình tuyệt vời này sẽ diễn ra trong vòng 2 tiếng đồng hồ cho đến khi bạn đặt mục đích là thác Kawasan. Có hai lựa chọn dành cho bạn khi tham gia hoạt động này, đó là đi ngược dòng và đi xuôi dòng. Nếu các bạn chọn đi xuôi dòng thì sẽ bắt đầu từ Barangi Sorsogen, cách trung tâm khoảng 5 km và kết thúc ở thác Kawasan. Nếu bạn chọn đi ngược dòng thì hành trình sẽ ngược lại. Trước khi hành trình bắt đầu, tất cả mọi người đều phải ký vào một biên bản cam kết và nghe hướng dẫn khoảng 15 phút để hiểu hết tất cả những gì sẽ diễn ra trong hành trình. Sau khoảng 15 phút đi bộ thì bạn sẽ đến nơi mà cuộc phiêu lưu sẽ chính thức bắt đầu. Cảm nhận đầu tiên khi mình đến đây đó là khung cảnh vô cùng tuyệt vời, mọi thứ đẹp đến mức nao lòng luôn. Những thác nước thì vô cùng hùng vĩ, tầng tầng lớp lớp xếp chồng lên nhau, nước rất trong và mát, có màu xanh ngọc bích. Ở mỗi độ sâu khác nhau thì nước sẽ có những màu khác nhau. Đây đúng là cái khung cảnh mà mây xanh như nước biếc, ánh nắng mặt trời chói chang, cùng với đó là tiếng nước chảy, tiếng chim hót và tiếng người huyên náo hòa làm một. Hành trình sẽ càng trở nên thú vị hơn khi mà bạn phải len lỏi qua từng vách đá vôi hoặc chui qua những hang động ngắn nhưng khá là nhỏ. Các vách đá ở đây thì khá là trơn, do vậy bạn hết sức cẩn thận đi qua khu vực này, vì chỉ một chút sơ sẩy thôi thì hậu quả vô cùng nghiêm trọng. Mặc dù ở đây thì khá đông khách du lịch nước ngoài, nhưng việc mà bạn bỏ tiền khoảng 700.000 để trải nghiệm nó thì vô cùng đáng giá. Có rất nhiều người ưa mạo hiểm từ khắp mọi nơi trên thế giới đến đây chỉ để tham gia hoạt động này. Bước nhảy cao nhất sẽ khoảng 50 feet, nhưng bạn không nhất thiết phải thực hiện cú nhảy này. Bạn có thể chọn cách đi bộ men theo vách đá để xuống dưới. Bạn lần lượt sẽ phải đi bộ, leo trèo, nhảy, trượt dốc và bơi lội để hoàn tất hành trình. Khúc dạo đầu thì vô cùng thú vị, nhưng càng về sau thì bạn sẽ càng cảm thấy kiệt sức vì chặng đường quá dài. Và tất nhiên là cái việc mà bạn phải uống quá nhiều nước là điều không thể tránh khỏi. Đúng là lúc đi hết mình, lúc về hết hồn. Tuy nhiên thì cuộc phiêu lưu này sẽ không cho phép bạn bỏ cuộc hay quay lại điểm đầu tiên, do đó bạn phải chuẩn bị và cân nhắc thật kỹ trước khi tham gia. Càng về gần tới đích thì việc bạn phải trôi nổi, nhảy hay bơi sẽ ít đi, mà thay vào đó thì bạn có thể đi bộ, xuyên qua nước và các khu rừng rậm. Mình có một vài lưu ý nhỏ dành cho những ai tham gia hoạt động này. Đầu tiên là bạn nên đi giày. Đá ở đây rất trơn và dễ trượt, cho nên việc leo núi sẽ trở nên dễ dàng hơn nếu bạn mang theo một đôi giày vừa vặn. Nếu quên mang thì bạn có thể thuê với mức giá là 100 peso. Tip thứ hai đó là đừng bao giờ chơi trò này một mình. Nếu bạn đi một mình, bạn có thể kết bạn và tham gia vào một nhóm nào đó. Việc bạn không am hiểu về địa hình và có những kỹ năng cần thiết
thì chơi trò này sẽ là vô cùng nguy hiểm. Những hướng dẫn viên ở đây thì họ rất nhiệt tình và chu đáo, cho nên bạn không phải lo đâu. Thứ ba đó là đừng bao giờ trả nhiều tiền hơn 1.500 đến 2.000 peso, tương đương với 700 đến 1 triệu Việt Nam đồng. Bạn sẽ luôn luôn tìm thấy mức giá rẻ hơn và thậm chí là đắt hơn. Tuy nhiên, mức 1.500 sẽ là mức giá trung bình cho bạn. Khi mà mình đến đây thì hướng dẫn viên du lịch họ deal với mình với mức giá là 1.500 và chỉ đưa bọn mình tới một số địa điểm ngẫu nhiên tại khu vực này thôi. Tuy nhiên thì bọn mình muốn vượt khác, chính vì vậy mà sau một buổi thử kéo, mức giá cuối cùng đó là 1.500. Tuy nhiên cái mức giá rẻ nhất sẽ là 1.200 bao gồm đi lại và trưa. Tip thứ tư đó chính là hãy chỉ mang theo GoPro. Bởi vì việc mà bạn tham gia một cái hành trình rất là dài và đầy dẫy nguy hiểm thì việc bạn mang theo một chiếc camera cùng hình hiện đại và đắt tiền sẽ là một lựa chọn không mấy khôn ngoan đâu. Chính vì vậy hãy chỉ mang theo một chiếc GoPro nhỏ gọn với chất lượng hình ảnh cao sẽ là một sự lựa chọn vô cùng hợp lý. Bây giờ là chân không đứng vững và tay rất là run. Hát được cả Mỹ nha na. Tất cả. Anh tuyệt vời. Hana. Hát được cả Mỹ. Phê nhưng mà đã cực. Ôi trời ơi mệt quá. May là mình đã không đến tháng hôm nay. May mà chơi được, rất vui. May mà chơi được. Chắc là đây là lần cuối cùng First trong time đời. and the last time. Đúng rồi.